Sau khi luyện dược thu được 2 viên kim đan, Thạch Hạo đưa bình đan dược cho những người khác. Kết quả ai cũng lắc đầu. Đặc biệt là Hỏa Linh Nhi và Vân Hy mặt mày đỏ bừng, căm thủ lườm hắn một cái. Ta nếu mang 2 viên bảo đan này sang ngoại giới thì chắc chắn sẽ kiếm máu chảy đầu rơi. Không ngờ các ngươi lại từ bỏ như vậy. Thạch Hạo lắc đầu rồi đem cất chúng đi. Đúng lúc này thì một giọng nói quen thuộc vang lên. Người trẻ tuổi, đi theo ta một chuyến. Thái thượng trưởng lão của thần dược môn Lâm Côn quay lại. Vừa rồi do sợ hãi nên đã rút lui, nhưng hiện tại thì đã không còn như vậy nữa. Mọi người trong viện đều lộ vẻ khác thường. Tuy người này tu vi cao, nhưng vừa rồi y bị dọa đến chạy trốn, giờ không hiểu sao còn dám trở lại. Thạch Hạo dĩ nhiên là không để hắn được như ý muốn. 5 ngón tay của Thạch Hạo xòe ra, một chùm tia chớp phóng tới. Đây chính là bảo thuật Toan Nghê. Hiện tại dùng thực lực của liệt trận cảnh thi triển thì uy lực không hề giống trước kia, dù là một ngọn núi cũng có thể san bằng. Nhưng mà trước ngực tên kia có một chữ ngự, đem công kích của hắn bắn ngược trở lại. Thạch Hạo thay đổi sắc mặt, cẩn thận cảm ứng. Chữ này vừa được người khác viết lên, đây cần phải có pháp lực cỡ nào chứ? Quả thật có thể dùng từ thông thiên để hình dung. Dược đô còn có cao thủ ở cấp độ này, tuyệt đối khiến người nghe phải kinh hãi. Bỗng nhiên, trên ngọn núi thấp nơi trung tâm dược đô, cô gái tóc xám lộ vẻ khác thường. Sát theo đó là hư không run rẩy. Thạch Hạo phát hiện kiếm gãy mà bản thân vừa bổ ra đã bị giam cầm. Ánh đèn mênh mông ngừng tụ lại ở hư không, không thể nào hiện ra thần uy được. Lúc này, giữa hư không xuất hiện đại lộ kim quang, từng bậc thang trong suốt kéo dài đến vô tận. Cô gái áo xám từ nơi xa bước lại, nhìn thanh kiếm gãy trong tay Thạch Hạo rồi yên lặng một hồi. Theo ta. Nàng chỉ nói một câu như thế rồi biến mất. Lần này, Thạch Hạo không có chối từ, nhảy lên trên không, đạp vào đại lộ kim quang rồi nhanh chóng rời đi, tiến về phía ngọn núi thấp kia. Hỏa Linh Nhi cùng cả đám thấy thế thì cũng đi theo, nhưng không có tiến lên được toàn núi nhỏ đó mà bị ngăn cản ở phía dưới chân núi. Cũng trong lúc này, tại huyền vực, bên trong tòa cung điện đầy hùng vĩ được đúc thành từ đồng thau Thạch Tử Lăng và Tần Di Ninh đứng tại đó trầm mặc nhìn về phương xa, nơi phát ra luồng ánh sáng của một tấm phác chỉ vô cùng rạng ngời. Hiển nhiên đã có người khắc lên thần ấn. Tần Hạo đứng phía sau nhìn về phụ thân phụ mẫu của mình. Sớm muộn cũng có một ngày nó sẽ được đóng dấu trên pháp chỉ bảo ấn hiệu lệnh thiên hạ này. Nó chính là chí tôn đệ nhất. Lúc này pháp chỉ kia mang theo hào quang ngập trời phá không mà đi. Vật này có thể xuyên thấu vực bích đã phong ấn từ lâu để rời khỏi huyền vực. Trở lại dược đô, Thạch Hạo sau khi nói chuyện với cô gái áo xám đã trở về tụ họp với đồng bọn. Thì ra thân phận của nàng chính là trùng đồng thời thượng cổ. Thạch Hạo quay đầu nhìn về ngọn núi nhỏ, cô gái áo xám kia quá đặc biệt đã để lại ấn tượng sâu sắc với hắn. Sau khi biết được một chút tung tích của Hoàng Điệp từ Lâm Côn, bọn họ nhanh chóng đi tới thần cốc thượng cổ. Vẫn là như trước, có tiên khí mờ mịt, ánh lành ẩn hiện trong cốc vô cùng thần bí. Lần này, Thạch Hạo cũng không có tới quan sát linh căn thần thánh trong trung tâm thần cốc kia nữa, mà đi thẳng tới khu vực trận pháp đã bị phá hủy kia. Hiển nhiên, nơi đây đã bị người khác khống chế, cỡ lớn tung bay phong ấn cả vùng không gian này. Sương mù mạnh mẽ dâng trào ở bên trong, cơ bản không thể thấy rõ được. Bên trong hang cổ này còn có những tàn dư của phù văn, khí thế vẫn khủng bố ngập trời như trước. Rất nhanh, bọn nó dọc theo hang cổ đi tới nơi có ánh sáng, tiến vào bên trong sơn sốc. Đây là tầng trận pháp thứ nhất. Tiếp theo đó, tiến sâu vào bên trong, cấm chế tầng tầng lớp lớp xuất hiện dày đặc. Vân Hy khẽ xoay người, vận công phóng ra ấn ký muốn phá vỡ trận pháp trước mắt. Tiếc là chỉ như muội đất inox mà thôi. Thế thế, Thạch Hạo cùng nhân thân của Cửu Đầu Sư Tử cùng đồng thời ngưng tụ pháp khí trước ngực, quang mang màu vàng cùng lúc vọt về phía cấm chế kia. Nhưng là người tạo ra cấm chế này cũng thật là biết làm khó người khác. Tầng nọ nối tiếp tầng kia, khiến cho cả đám toát mồ hôi hột, chật vật một hồi cũng không phá vỡ được nó. Ngay khi tất cả định từ bỏ, cảm thấy đã phí công cho chuyến đi này, trong lúc lơ đãng thì Trung Đồng phát hiện ra một luồng khí thế không tên, tương tự như khối đồng thau ở trong người Thạch Hạo. Hắn bắt đầu quan sát thật kỹ thì lộ vẻ vui mừng, dĩ nhiên là một nửa của khối đồng thau, chuyện này đúng là việc vui ngoài ý muốn. Tiểu tháp trên đầu Thạch Hạo cảm ứng được điều này thì xoay tròn trên không, lộ vẻ phấn khích. Từ trên thân tháp không ngừng tỏa ra quang mang màu vàng óng, có lẽ nó biết cách để thu về mảnh vỡ của miếng đồng thau kia. Đến đây thì cũng hết tập 60 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.